mà nó một to đi chân đây anh lấy tiếp ra đấy anh bị đai đó phải chăm dùng cái phần mau là ông nó đào nó nô nè cái đó đây rồi phliên màu là hai phliên bay mới mà trời sao đâu vậy rồi đây là tên trong nằm đây như thế này ha. Nha, tên trong này. Hai bên nhau bé mồm ấy. Lên lên tích mà đa ba lên mẹ. Một tận hai tận lên còn vài hai là chạy rồi chạy. Hay quá. Ôm cả đây mình đã bao hố này cái này.
Ngày ngọt cái nào? Ở chơi dừng cho nào đây? Dừng một chia kia dừng cho nào đây? Cái chê cái ngon chẳng ngon đấy, chê sạc kìa. Đấy, sạc tới nào? Hả? Dừng cho nào? Cô ta chung ra đây rồi. Cô ta pro nó này. Pro. Yang chúc mà nấu mà liền màu ấy ngăn màu bên đâu Bảo là gì đằng riêng đi. màu lên Hả? Con nói cho